Đã bao giờ mọi người hí hửng mua đủ thứ chậu cây tuyệt đẹp, vác bao nhiêu đất cát cồng kềnh về cái ban công nhỏ xíu của mình. Rồi ngày nào cũng nâng như nâng trứng, hứng như hứng hoa, chầm bặm tưới tắm từng chút một chưa? Nhưng rồi thì sao? Chỉ vài tuần sau là lá bắt đầu vàng úa, rụng trọc lóc, rễ thì thối nhũng, hay gớm ghiếc hơn là rệp sáp bầu trắng xóa cả nụ hoa. Cảm giác đó thật sự vừa xót tiền, vừa tốn công, lại vừa bất lực và chán nản cực kỳ, đúng không? Thậm chí nhiều người còn tự nghĩ là mình không có duyên trồng trọt, trồng gì chết nấy rồi bỏ cuộc luôn. Đừng vội nản chí. Chào các bác, lại là cô Ba Garden đây. Hôm nay mình sẽ bóc trần tận gốc 10 sai lầm chí mạng khi trồng cây ở ban công mà 99% người mới đều mắc phải. Đảm bảo nghe xong và áp dụng đúng video này, ban công nhà các bạn sẽ xanh mướt, hoa nở rực rỡ và rau ăn không xuể. Nhớ xem hết video và đừng tua để không bỏ qua bước nào nhé. Lấy sổ bút ra ghi chép ngay nhé. Chúng ta bắt đầu thôi. Sai lầm đầu tiên và kinh điển nhất: ép cây dịu trợn với ánh sáng ban công. Rất nhiều bạn lướt mạng thấy cây nào đẹp, hoa nào hot là chốt đơn mua ngay về, mặc kệ ban công nhà mình hắt nắng hướng nào. Đây thực sự là sai lầm lãng phí tiền bạc nhất, vì nắng là nguồn sống cực kỳ quan trọng của thực vật. Mẹo giải quyết ở đây là hãy dành một ngày để quan sát thật kỹ hướng nắng ở ban công nhà mình. Nếu ban công hướng nam, nắng rọi chói chang từ sáng đến chiều, hãy ưu tiên trồng dâu tây, cà chua, dưa leo và các loại cây ăn quả ưa nắng rát. Nhưng nếu ban công hướng bắc hoặc bị tòa nhà khác che khuất nắng, làm ơn đừng cố chấp trồng hoa hồng hay dưa lưới. Hãy chọn dương sỉ, trầu bà, rêu, bạc hà hoặc hành tỏi, vì chúng là những loại cây chịu bóng râm cực kỳ giỏi và dễ chăm sóc. Sai lầm thứ hai: mang đất ngoài ngõ về trồng chậu. Vì tiện tay hoặc muốn tiết kiệm chút tiền, nhiều người ra thẳng công viên, bãi đất trống ở quê, xúc vài bao đất mang về trồng. Các bác ơi, đất tự nhiên này chứa đầy mầm bệnh, trứng sâu, tuyến trùng và nấm có hại. Lên chậu ban công là môi trường kín, không có thiên địch tự nhiên như ếch nhái hay chim chóc. Tụi sâu bệnh này sẽ sinh sôi nảy nở và tàn phá vườn của bạn tan hoang. Thêm vào đó, đất thịt tự nhiên tưới lâu ngày sẽ bị nén chặt lại, làm rễ cây nghẹt thở. Giải pháp ở đây là phải biết cách nuôi đất. Hãy mua các loại đất trộn sẵn chuyên dụng cho ban công, hoặc dùng viên nén xơ dừa đã qua xử lý. Chúng vừa tơi xốp, giữ ẩm tốt, sạch sẽ, không có mầm cỏ dại hay trứng bọ, lại cực kỳ nhẹ và dễ dàng dọn dẹp cho không gian trong nhà. Sai lầm thứ ba: trồng sai thời vụ, sai khí hậu. Đừng bao giờ mang một cây kén nhiệt độ về trồng ở nơi có khí hậu trái ngược hoàn toàn. Ví dụ, bạn đem một cây quen xứ nóng rực rỡ về trồng giữa mùa đông lạnh buốt, rồi lại thắc mắc sao 2 năm cây không nhú nổi một mầm non. Khí hậu không phù hợp thì cây dồn toàn bộ sức lực chỉ để cầm cự sự sống. Lấy đâu ra năng lượng mà phát triển ra hoa kết trái? Nên nhớ, nguyên tắc tối thượng là trồng cây gì thì mùa nấy. Thuận tự nhiên là cách làm vườn nhàn nhã và hiệu quả nhất. Sai lầm thứ tư: dùng hạt giống đồ cổ từ đời não đời nào. Nhiều bạn mua hạt giống về dùng không hết, xong vứt lăn lóc trong xó tủ từ năm này qua năm khác. Hạt giống để quá lâu thì tỷ lệ nảy mầm sẽ giảm dần và gần như bằng không. Trồng xuống, cất công tưới tắm, hy vọng chờ đợi 2 đến 3 tuần, rồi lại phải hì hục bới đất lên vứt đi. Cực kỳ bực mình và tốn thời gian. Hãy tập thói quen kiểm tra ngay hạn sử dụng trên bao bì mỗi khi gieo trồng. Luôn mua hạt giống mới của năm nay ở những cơ sở uy tín để đảm bảo nảy mầm đều. Nếu hạt đã hết hạn, mạnh tay vứt bỏ, đừng tiếc rẻ làm gì. Sai lầm thứ 5:
Yêu cây quá, hóa tưới ngập úng. Đây chính là nguyên nhân số 1 khiến cây ra đi nhanh nhất. Mọi người thường nghĩ chăm cây là ngày nào cũng phải tưới nước, thấy rảnh là xách bình ra xịt xịt cho vui tay. Nhưng việc tưới liên tục khiến đất sũng nước 24/24. Bộ rễ cây không thể hô hấp được và thối nhũng, chết nhạt từ bên trong. Hãy ghi lòng tạc dạ câu thần chú này cho cô ba. Thấy khô mới tưới, đã tưới là phải đẫm. Cách kiểm tra rất dễ. Thọc ngón tay của bạn sâu xuống đất khoảng 1 đốt ngón tay. Nếu thấy đất bên dưới vẫn còn mát và ướt dính, tuyệt đối không tưới thêm. Chỉ tưới khi đất thực sự đã khô xốp. Và nhớ chọn chậu có lỗ thoát nước thật tốt nhé. Sai lầm thứ 6. Mắc bẫy đất chai cứng khi tưới nước. Có đôi khi bạn vừa đổ ca nước vào chậu, nước đã chảy ào ào ra dưới đáy chậu và bạn nghĩ rằng đất đã ngấm đủ nước rồi. Không hề nha các bác. Đó là hiện tượng đất để khô lâu ngày bị chai cứng và đóng tảng, tách rời khỏi thành chậu. Nước cứ thế trượt qua các khe hở và trôi tuột xuống dưới đáy. Trong khi khối đất ở giữa và rễ cây thì vẫn khô khốc, thiếu nước. Để khắc phục, hãy dùng vòi phun sương tưới thật chậm, từ từ từng chút một, để đất có thời gian ngấm nước và nở ra. Hoặc dùng các tuyệt chiêu này. Ngâm cả phần đáy chậu vào một chậu nước lớn trong 15 đến 20 phút để đất hút nước ngược từ dưới lên, đảm bảo ướt đều 100%. Sai lầm thứ 7. Đem nước giữa trưa hè đi luộc chín rễ cây. Giữa trưa nắng gắt cháy da thịt, bạn đi làm về thấy lá cây rũ xuống rũ rượi, trông rất tội nghiệp. Xáo ruột quá, bạn vội vàng xách ngay gáo nước lạnh ra, tưới ập thẳng vào vốc cây. Xin chúc mừng, bạn vừa luộc chín luôn bộ rễ của nó rồi đấy. Khi trời nắng nóng, nhiệt độ chậu đất đang rất cao. Đổ nước lạnh vào sẽ gây sốc nhiệt vô cùng nghiêm trọng. Việc cây rũ lá ban trưa chỉ là cơ chế tự nhiên giúp thu hẹp diện tích tiếp xúc với ánh nắng để hạn chế thoát hơi nước mà thôi. Tuyệt đối không tưới vào buổi trưa nắng gắt. Hãy tưới đẫm vào buổi sáng sớm để cây trữ nước chịu nắng được cả ngày, hoặc tưới vào lúc chiều tà mát mẻ. Sai lầm thứ 8. Tâm lý tiếc rẻ, không dám nhổ tỉa cây con. Lúc gieo hạt thì cứ rắc vô tội vạ. Đến khi hạt nảy mầm lên một chậu xanh rì, dày đặc thì lại thích mắc quá, cứ để nguyên vậy cho tầm. Hậu quả là các rễ cây mọc đan xen chằng chịt, tranh giành nhau từng chút dinh dưỡng, nước và ánh sáng, hoàn toàn không có không gian để thở. Kết cục là chậu cây của bạn sẽ toàn là những mầm non còi cọc, thân nhỏ như cái tăm và cực kỳ dễ lây nhiễm nấm bệnh. Các bác đừng tiếc làm gì. Khi cây mọc được 2 đến 3 lá thật, hãy dứt khoát nhổ bỏ những cây yếu ớt mọc chen chúc. Chỉ chừa lại khoảng cách hợp lý nhất cho vài cây khỏe mạnh, vươn lên thành những cây trưởng thành cho năng suất cao. Sai lầm thứ 9. Bón phân bừa bãi, ủ phân bốc mùi. Nhiều bạn cứ nghe trên mạng chỉ gì làm nấy, lấy bã chè, nước vo gạo để chua lèo, hay thậm chí phân chuồng tươi bón thẳng lên chậu cây ban công. Trời ơi, làm thế chẳng khác nào rước mùi hôi thối vào nhà, dụ dỗ ruồi muỗi dùng sáng sinh sôi nảy nở quanh không gian sống của gia đình. Chưa kể bón sai loại phân cây cũng không hấp thụ được. Ví dụ cây đang ở giai đoạn cần đạm để phát triển lá thì lại đi bón phân lân kích quả. Trồng cây ở ban công, tiêu chí hàng đầu là phải sạch sẽ, văn minh và tiện lợi. Hãy mua các loại phân tan chậm, dạng viên rắc nhẹ lên mặt đất, hoặc dùng phân nước vô cơ pha loãng tưới thẳng vào gốc. Chúng hoàn toàn không có mùi, cực kỳ vệ sinh, đúng tỷ lệ dinh dưỡng mà rễ cây lại hấp thụ vô cùng nhanh chóng. Sai lầm cuối cùng: lười phòng ngừa sâu bệnh và quên mất việc thụ phấn thủ công. Nhiều khi bạn ra thăm cây,
thấy một cái lá có đốm vàng hay bị rệp sáp bu trắng, nhưng lại lười lấy kéo cắt bỏ ngay. Chỉ 3 ngày sau, bọn rệp sẽ sinh sôi và lan ra cả khu vườn của bạn nhanh như một cơn gió vậy. Hoặc bạn trồng cây ăn quả ở ban công chung cư tầng 20, nơi không hề có bóng dáng một con ong hay bướm nào. Rồi thắc mắc, sao hoa nở rất nhiều nhưng lại rụng sạch bách? Giải pháp rất đơn giản. Về sâu bệnh, phòng bệnh luôn hơn chữa bệnh. Định kỳ 1 đến 2 tuần, hãy giã tỏi ngâm nước rồi phun xịt để xua đuổi rệp, nhện đỏ và dọn dẹp lá già. Về đậu quả, với những cây tự thụ phấn được, chúng ta phải chủ động đóng vai ông tơ bà Nguyệt. Lấy một chiếc cọ trang điểm nhỏ, thật mềm, quét nhẹ nhàng, xoay tròn vào giữa nhụy hoa để rắc phấn. Đảm bảo quả sẽ sai kiểu luôn. Đấy, các bạn thấy không? Trồng cây ở ban công không hề khó một chút nào. Chỉ là do chúng ta chưa thực sự hiểu về cây và các mẹo làm thôi. Tránh được 10 sai lầm này, cô bà tin chắc góc ban công nhỏ bé của các bác sẽ sớm trở thành một khu vườn xanh mát. Vừa có rau xanh và quả ăn, vừa có góc để uống cà phê và ngắm cảnh. Hiện tại, góc ban công nhà mình cũng vừa mới ươm thêm vài chậu rau mới. Các bác muốn cô bà làm video hướng dẫn chi tiết cách sang chậu cho cây con mới ươm mà tỷ lệ sống 100% thì bình luận ngay bên dưới cho mình biết nhé. Cảm ơn cả nhà đã xem hết video hôm nay. Nếu thấy cách làm này hữu ích, nhớ đăng ký tên Cô Ba Garden nha, để mình có động lực chia sẻ thêm nhiều mẹo trồng cây, chăm vườn dễ làm, tiết kiệm và phù hợp với điều kiện ở Việt Nam. Chúc cả nhà có một khu vườn xanh tốt. Mình gặp lại ở video sau.